Tròn 4 năm đi du học và cũng là 4 năm mình đón Tết xa nhà. Nếu bây giờ quay trở lại những cái năm đầu tiên mình đi du học và có ai đó hỏi mình là ăn Tết xa nhà như thế có buồn không, có cô đơn không, thì thực ra là mình lúc đấy cũng chưa cảm nhận được gì nhiều. Chắc cũng có lẽ là bởi vì lần đầu tiên đi ra nước ngoài và cái gì quanh mình nó cũng mới lạ cả. Đã thế đến cuối năm thì các anh chị cùng nhà với mình cũng vẫn cố làm một mâm cơm tất niên cho có không khí. Không cầu kỳ gì nhưng mà chỉ cần có người ngồi ăn cùng nhau, nói chuyện linh tinh này kia thôi là đã thấy Tết vẫn còn ở đâu đấy rồi. Nhưng mà những cái năm dạo gần đây thì cái cảm giác nhớ nhà của mình nó bắt đầu rõ ràng hơn một chút. Bản thân mình cũng dần nhận ra được tầm quan trọng của những điều trước đây mình coi như là bình thường. Đêm giao thừa thì mình cũng chỉ nấu nhanh một nồi lẩu này, ăn xong thì lại ngồi vào bàn học tiếp để chuẩn bị thi. Đến giờ thì gọi về cho bố mẹ. Mình thì mình vẫn vui, vẫn cười nói bình thường thôi, nhưng mà trong lòng thì vẫn thấy buồn buồn một xíu. Mỗi lúc như vậy thì mình sẽ lại tự nhủ với bản thân mình rằng là thôi thì cố gắng, năm sau chăm chỉ làm lụng kiếm tiền, tích tiền, có khi lại may mắn được về nhà. Và cả một cái năm 2025 vừa rồi thì mình đã sống đúng với phương châm đấy. Mình dốc hết sức kiếm tiền, dành trọn cả 3 tháng hè và gần như là tất cả thời gian rảnh của mình để đi làm tích cóp từng chút một. Và đó là lý do vì sao mà mình ít ra video và xuất hiện trên mạng xã hội lại. Là một người ham công tiếc việc và một lúc phải cân bằng giữa rất nhiều thứ trong cuộc sống, nên là nhiều khi mình biết rằng là bản thân của mình đang đuối dần rồi, không còn sức nữa. Mình nhận thức được rất rõ rằng là mình đang trong một cái môi trường làm việc không tốt, nhưng mà vì muốn có một chút đồng ra đồng vào mà mình vẫn nhắm mắt làm ngơ. Có những ngày đi làm thì mình cũng chỉ mong là nó trôi thật nhanh. Có những lúc mình chỉ biết về nhà nằm khóc vì uất ức quá, không làm được gì cả, nhưng mà cũng chẳng dám nói với mọi người trong gia đình vì sợ mọi người lo. Đến khi mà không còn cố thêm được nữa thì mình cuối cùng cũng quyết định cho bản thân mình một lối thoát và về nhà với gia đình. Nhiều bánh kem ấy nhỉ? Chừng giờ cái bát nha. Cái gì? Eo! Trộm vía là trong khoảng thời gian đấy thì mình vẫn luôn có bạn bè, mọi người xung quanh ở bên cạnh để nói chuyện tâm sự và kéo mình ra khỏi đống suy nghĩ lộn xộn trong đầu, nên là mình cũng cảm thấy nhẹ nhõm hơn một xíu. Mình vừa mới đưa các em ấy về xong và mình cảm thấy rất là chán. Mình không biết nên ăn gì buổi tối hôm nay nên là mình đã quyết định mình mua gà mọi người ạ. Tự dưng kiểu ngày hôm nay trời siêu lạnh nên mình đưa các em ấy đi về mà kiểu cái đầu của mình nó đau, xong rồi kiểu tay của mình nhá nó kiểu tím luôn ấy, tím đỏ luôn ấy. Nên mình cũng nghĩ rằng là vào một cái ngày mà trời lạnh như thế này mà được ăn gà rán thì thật là tuyệt vời, nên mình đã quyết định order gà rán. Bây giờ mình sẽ đi ra làm một ít khoai tây chiên để ăn cùng với cả gà rán cho nó ngon. Mình đã có sẵn sốt ở đây luôn. Đây là sốt cà chua, đây là sốt mayonnaise. Nghĩ lại thì khoảng thời gian qua nó cũng không hề dễ dàng gì cả, nhưng cũng nhờ vậy mà mình hiểu hơn được cái giới hạn của bản thân và học được cách chọn điều gì thật sự quan trọng với mình ở thời điểm này. Đây, mình sẽ cho mọi người xem vision board của mình năm ngoái. Giữa một đống những cái mong ước về tiền bạc và công việc thì mình lại muốn có một tí yêu. Nên mình quyết định để vào đây một cái ảnh thôi, không, 2 cái ảnh. 1, 2. Đó, đây là 2 cặp đôi mình yêu thích nhất. Rồi cuối cùng mình có người yêu thật. Không có thể do hôm nay là Tết hay sao ấy mà kiểu mình thấy ở đây cũng chả có nhiều người lắm mọi người ạ. Đác có vài người thôi, và đây là kiểu lần đầu tiên mình thấy cái chỗ này mà nó ít người như thế. Mình đang ở ga Linfrong và mình sẽ đi đến Eurotelephone. Để làm đồ ăn. Mình sẽ mua ít cái này để về làm lẩu ăn lẩu. Mình vừa mới đi chợ về xong mọi người ạ. Mua có một tí thế thôi mà hết tận bao nhiêu? 35 ơ, ôi giời ơi. Là thợ không sao, cuối năm rồi mà. Cuối năm thì tiêu một chút. Mình cũng chưa biết tối nay ăn gì, nhưng mà mình có chè rồi nên là mình cũng cảm thấy sướng hơn hẳn. Đi về thôi.
hello. Mình đã quay trở lại rồi, mình đi mua đồ xong rồi. Bây giờ mình sẽ cho mọi người xem là mình đã mua được những gì nhé. Ngày hôm nay mình đã đi chợ hết 40 mấy nhỉ? 49 ơ, gần 50 ơ. Thực ra lúc đi chợ châu Á xong thì mình có lượn qua Auchan để mua thêm thịt bò. Bởi vì là nhà hết thịt bò rồi, mình cũng muốn kiểu làm bún thịt bò nước chấm ăn, kiểu bò bún đúng rồi. Mình muốn làm bò bún ăn, thế mình đã đi mua thêm thịt bò về, vừa để làm bò bún vừa để ăn lẩu luôn. Đấy, xong rồi mình có mua thêm cả bin để nếu mà mình chán thì mình sẽ ăn vặt và cả kẹo nữa. Đó, không chưa hết. Đây mới là gọi là nhân vật chính đây. 2 gói trân châu. Bởi vì kiểu mình có rất nhiều sữa nhưng mà mình không có trân châu, và mình lại không thích kiểu uống sữa không ấy, mình lại thích kiểu uống sữa mà phải có trân châu cơ. Đó, thế nên là mình đã mua trân châu về. Mà ai mua trân châu mọi người ạ? Kiểu mình đi cái chợ châu Á ở gần trung tâm, mình cũng mua trân châu ở đấy nhưng mà trân châu ở đấy chả ngon gì cả. Thế là mình phải kiểu đi chợ châu Á mày, mình mua 2 cái. Đó, tiếp theo là gì ạ? Tiếp theo là một hộp phồng tôm. Bởi vì là tự dưng kiểu mình đi lướt qua xong rồi mình thấy kiểu lâu lắm rồi không được ăn phồng tôm nhỉ, cũng thèm đấy chứ, nên là mình đã quyết định mua phồng tôm. Ê, nói thế thôi chứ kiểu cũng lâu thật rồi mình không ăn phồng tôm nha, lâu lắm rồi ấy, chưa ăn phồng tôm ấy, nên là phải mua phồng tôm về ăn. Tiếp theo là 3 gói mì hảo hảo mọi người ạ. Mỗi gói hết bao nhiêu? 0,4. Nên mình đã mua 3 gói về ăn. Mình cũng không dám mua nhiều bởi vì sợ kiểu mua nhiều xong mình lại nghĩ là ok, nhà mình cũng có nhiều mì mà khi nào mà kiểu rảnh thì mình nấu mì ăn, nên kiểu mình phải mua ít lại để nếu mà kiểu nhà mình không có gì thì mình cũng không thể ăn mì ấy. Mình đã mua thêm 2 gói bún nữa. Mỗi gói bún giá bao nhiêu nhỉ? Mình nhớ là mỗi gói bún này là giá tầm 1 ơ mấy hay 2 ơ gì đấy. Thêm 3 gói nấm kim châm để ăn lẩu. Mình siêu thích ăn nấm kim châm nên mình đã mua hơi nhiều. Đây, ôi ôi, nhân vật chính ngày hôm nay mình đã mua 2 hộp chè bột khoai. Oh my god. Ở Lin này mình không tìm thấy bất cứ một nhà hàng châu Á nào mà bán chè cả, hoặc là mình chưa tìm thấy hoặc như thế nào đấy. Nhưng mà mình đã thử ăn chè ở cái chợ châu Á đấy. Lúc đầu ăn thì thấy cũng hơi kinh, nó bị ngọt quá, nhưng mà tại vì cũng chả có gì để ăn ấy. Đấy, thế là mình mới mua ăn thử, mà ăn nhiều xong cũng thấy cũng ngon phết nên là mình cứ mua thôi. Thì đây, há cảo. Thực ra mình đã muốn mua 2 gói há cảo nhưng mà tại vì mỗi gói tận 5 ơ mấy, gần 6 ơ lận, mình kiểu cảm thấy có vẻ là hơi quá đi, nên là mình đã quyết định mua 1 gói rồi ạ. Thì đây, mình đã mua gochujang. Tiếp, nốt cuối cùng rồi là giò. Thịt bò sẽ có nhiều loại đúng không? Nhưng mà tại vì là mình không có tiền, thế nên là mình đã kiểu tìm cái loại rẻ nhất, là cái loại mà Vion Bovine Steak, cái loại làm steak, để mình kiểu cắt thịt bò ra để mình ăn thịt bò ấy ạ. Thực ra là với cái thịt bò này thì mình nghĩ là mình sẽ ăn được tầm, có tổng cộng bao nhiêu đây? 1, 2, 3, 4, 5 miếng thịt bò. Mình nghĩ là mình sẽ ăn được 5 bữa. Đó, hôm nay hôm qua mình mua 300g nho mà mình mua hết 2 ơ 37 rồi ạ. Eo, một chùm bé tí này mà kiểu tận 2 ơ 37 không? Mình cứ nghĩ là chắc là nho có vẻ ngon đây. Nhưng mà vừa nãy mình đã thử một quả. Ôi dồi ôi, nó chua loét và nó đắng ngắt ấy. Thế sau rồi mình đã kiểu rất là hoảng sợ. Mình hãy đi ra mua ngay một chùm nho khác, nhưng mà nó lại hết nho rồi. Thế là mình đã phải mua lựu, bởi vì là mình thấy bạn mình bảo là mua lựu là nó cũng có công dụng như là nho. Thế là mình mua lựu. Sau rồi bỗng dưng mình lại nhớ ra là sao mình không thử cắt cái vỏ nho ra nhỉ? Lỡ bên trong ruột nó lại ngon thì sao? Thế là bây giờ mình đang ngồi cắt vỏ nho, và đúng là nó ngon thân thật. Trời tuyết siêu lạnh và mình vừa mới đi thi xong. Mình đi thi xong môn cuối cùng. Thật là tuyệt vời. Ôi, mình hạnh phúc lắm. Bây giờ mình sẽ đi về. Mình cũng chưa biết là mình sẽ ăn uống cái gì nữa. Đi này, ôi má ơi, lạnh điên luôn ý. Ôi, kinh khủng. Cái thứ hai, lúc nào mình đi thi thì đầu mình cũng bẩn. Bởi vì là mình sợ gội đầu bay kiến thức nên là mình không gội đầu. Lần nào làm như thế xong mình cũng cảm thấy ok, mình làm được bài nên là mình cứ làm như thế thôi. Cũng không biết là nó có thế thật không, nhưng mà yeah, đi về thôi, lạnh quá.
Lần về Việt Nam này thì mình may mắn về đúng dịp Tết Âm, vừa thi học kỳ xong chưa vào kỳ mới, lại đúng cuối tháng 2 có hơn 2 tuần nghỉ đông. Trùng hợp là năm nay Tết cũng đến muộn hơn mọi năm nữa, nên là mình cũng tranh thủ sắp xếp việc học, việc làm ở bên Pháp để mình về nhà cho kịp. Đây cũng là lần đầu tiên trong gần 5 năm xa nhà mình được về Việt Nam vào mùa đông và vào dịp Tết thế này, nên là mình cũng thấy háo hức hơn mọi khi. Ngày hôm nay ngoại trừ việc đi mua thuốc với cả những cái đồ mình sẽ về Việt Nam ra thì bọn mình với cả mình sẽ đi mua ít đồ. Bọn mình săn sale mọi người, bây giờ đang là đợt sale tháng 1 rất là kinh khủng, nó còn kinh khủng hơn cả đợt Black Friday, nên là bọn mình sẽ đi xem đồ sale. Và đầu tiên mình sẽ vào Sephora nha mọi người. Đi thôi. Wow. Em mua thì chị mua 39 ơ. Mua đi chị một lọ em một lọ. Nào. Lọ này. Chị một lọ em một lọ. Chết rồi. Cầm chốt. Mình chốt lẹ luôn mọi người ạ. Quá là thích đi ấy. Rồi dụ dỗ tôi. Mùi cồn lắm. Chị chẳng ngửi cái gì. Hay là phải xịt lên da mới ngửi thế nhỉ? Cũng có mùi nhưng mà em thấy nó có nồng kiểu cồn ấy. Cũng được. Trong kiểu trong kiểu sạch ấy. Người không khác gì mùi kia cả nhưng mà ok. Mình sẽ thử dùng máy Dyson nha mọi người. Không biết để mình lấy ít tóc của mình. Lấy tầm một lọn thôi nhỉ. Vừa đủ. Được không? Tính thế nào? Ê, không biết. Ê, từ từ. Sao không thấy nó sấy vào nhỉ? À đây. À. Em ơi gì này? Ôi. Ê nha. Cái này vẫn là uốn luôn. Ê, nhưng mà em mê cái lọ này vãi. Trời ơi, trông sấy ra cỡ này. Ui vãi. Ê, biết làm rồi mọi người. Bây giờ bọn mình sẽ đi ra pharmacy nha mọi người. Pharmacy, đúng vậy. Suýt quên nhiệm vụ chính nhá, vậy mình nhá. Đi ra pharmacy đây. Pharmacy đây. Đó. Let's go. Đầu tiên là chị sẽ mua cái này nhá. Để lỡ về Việt Nam có ứng thì còn dùng được cái này nữa. Mua cái này. Sau rồi là có nên mua thêm cả cái này không? Nhưng mà chị hỏi em có nên không là chắc chắn em bảo nên rồi. Chi chai đỏ để dành cho gọi như là cái gì là kem collagen mỡ hóa các thứ. Còn mình sẽ mua thêm một cái này nữa, gọi là serum. Đó, 2 serum đi cho mẹ thích. Mình mua thêm không? 2 cái này thôi. Có Mua. mình nghĩ là thôi. Chỉ lấy tiền đó. Thì sao còn vào Sephora? Ê này, cái này ổn này. Chị nghĩ chị nên mua một cái này, không thì sẽ bị kích ứng da. Cái này tốt lắm. Mọi người ơi, nếu mọi người mà kiểu bị kích ứng da, mọi người hãy mua cái này. Mọi người bôi thật một lớp thật là dày vào là nó sẽ kiểu không bị kích ứng nữa. Đấy, siêu ok nhá. Harley recommend. Đây, mình sẽ mua cái này để tóc. 2 3 nhỉ? 3 hộp nhỉ? Để 3 hộp cho mẹ. Em chỉ đợi nó sale đấy. Oh my god. Siêu sale sơ sàn luôn. Đây mọi người ơi, mình đã tìm được một đống này. Wow. Chị mua cái máy này. Cái máy này cho bố mẹ. Cũng to nhờ. To đấy. Đấy. Không biết là có cho vừa một cái vali không nhỉ? Mình khá muốn mua cái đấy, nhưng mà mình cũng không biết là rằng là nó có bị to quá so với cái vali của mình không nữa, nên là mình sẽ phải kiểu đo. Xong rồi là mình về mình đo cái vali của mình xem nó có ok không, ok thì mình sẽ mua.
không thì mình sẽ tìm cách để mang nó về. Tại vì lần trước mẹ mình sang đây xong rồi mẹ mình ngồi thử cái ghế massage, mẹ mình bảo ui thích thế, mà nó cũng kiểu không bị chiếm diện tích quá ấy. Tại vì nhà mình cũng không to lắm nên là mẹ mình thích cái đấy, nên là mình nghĩ là mình sẽ mua cái đấy. Ở trên mạng người ta ghi có bao nhiêu, có 200 mơ, mà ở đây người ta ghi được 300 mơ, mình cũng không hiểu là bao tiền. Thích không? Nào em có đặt câu hỏi gì này? Em có bồ không? Có bồ không? Ừ. Bốc mấy lá bây giờ? Nên khi nào mà em đến sẽ dừng thì sẽ dừng. Đây dừng. 2, 4, 6 6 xu. Cái gì đây? Là Justice. Năm nay có kiếm được nhiều tiền. Ôi em Lấy duyên lấy luôn, duyên rồi. 7 kiếm. Tài chính các thứ sắp tới như nào nào? Chuyện tài chính nhá. Tài chính. Ui, đây, ui. 10 Này. 10 cúp cơ mà. Này là tự nó rơi ra đúng không? Ừ, đấy. Đây là duyên rồi. Ôi cái này hay nha. Nha. Có Việt Nam đâu, không có Việt Nam à? Chị thực sự đang là thấy là hơi gọi như là khát nước và mệt nha. Tại hôm nay đông người quá nên là thấy bị mệt ý. Bây giờ bọn mình sẽ đi ra ăn ramen ở gần đây thôi, ngay quán gần đây thôi. Cái quán này mình cũng hay đến đấy, mình sẽ dẫn mẹ mình đi. Let's go. Đóng cửa thôi. Bây giờ mình sẽ đi ăn Pitaya, đồ Thái. Thế đây gọi là quán ruột đi. Bây giờ mình sẽ cho mọi người xem mình đã mua được những gì ngày hôm nay nhé. 2 túi thuốc rất là to. Đây, mọi người xem nhá. Đầu tiên là cái này, đã mua cái này mọi người ạ. Để nếu mà về Việt Nam có cái kích ứng thì không bị làm sao cả. Thêm cả cái này nữa. Cái này là kem dưỡng để đấy, về Việt Nam không kích ứng. Đó, 2 cái này là để dành cho da mình. Còn mình đã mua thêm gọi như là 4 cái hộp này. Đây là cái hộp thải độc gan để cho mẹ mình. Bởi vì lần trước mình mua về Việt Nam thì mẹ mình uống cái này xong mẹ mình bảo là rất là tốt, nên là mình đã kiểu quyết định là mua thêm cái này về cho mẹ. 4 hộp. Mình đã mua thêm cho mẹ một cái chai kem dưỡng Vichy này dành cho ban đêm. Bởi vì là mẹ mình kiểu cũng có tuổi rồi ấy, thế nên là mình thấy bảo là cái chai Vichy màu đỏ này nó sẽ kiểu phù hợp cho những người nào mà kiểu đang bị lão hóa các thứ. Xong rồi tại vì nó có bên trong này có collagen, đúng không nhỉ? Đấy, nên là đó mình đã mua cái này hơi đắt một xíu. Mình đã mua đây thêm chút mọi người ạ. Đây mình đã mua thêm 2 chai Vichy màu xanh này nữa, cấp ẩm. Đó, cũng rồi cho mẹ. Đó, mua 2 chai này. Mình mua thêm 4 cái lọ này. Đây là dành cho cái gì mà cái dành này, cái này dành cho gì nhở? Cô không biết nữa, nhưng mà nói chung là cái này bố mẹ mình hay dùng cái này và đã tốt, thế nên là mình đã mua cho bố mẹ. Còn được tặng thêm một cái bé bé nữa. Sau rồi mình đã mua thêm cả sticker cái tên để làm quà mọi người ạ. Xinh không? Xinh không? Siêu xinh đúng không? Mình thấy xinh. Rồi còn có thêm đây nữa này, đây nữa, pin này nữa để làm quà mọi người ạ. Chung là ngày hôm nay là một ngày gọi như là mua được rất nhiều đồ đi. Thực ra cũng chưa mua hết được, bởi vì là mình vẫn còn cái máy massage kia nữa, là mình về mình đo cái vali của mình xem thế nào. Nhưng mà đó, cái này cái gì nhỉ? Mì đông đấy, mì đó. Ngày hôm nay mình đi mua gì nhỉ? Mua thuốc cho em. Mình đi mua thuốc vào thứ Bảy, thế nên là người ta có cái giảm giá 20%, nên là đáng ra là tiền thuốc này mình mua tận bao nhiêu, 300 mấy, nhưng mà mình được giảm tận 20%. Ngày hôm nay mình mua thuốc mình chỉ có bao nhiêu, 250 mấy thôi, siêu rẻ. Anh nói mình là rẻ đi. Đấy, ngon quá. Đây là bạt Thái. Và đây là mì udon của mình. Còn đây là Huệ Minh. Đấy, em có ăn được hành. Ăn được. Không ăn được thì đưa em. Can you ăn ít hành for me? Thì đưa em chỉ lấy, đưa em hết luôn được. Em ăn cho, em thích ăn. Lấy. Ôi, chỉ nhìn hành mà chị thấy phát sợ ấy. Sướng. Váy đẹp, đồ ăn ngon là sướng. Không có gì. Nghĩa là còn tại em thèm. Em đang thèm trà sữa.
Này cho em gọi. Thế. Chào. Hai vừa. Chị để 3%. 120. Nghiên cứu. Nghiên cứu. Mọi người ạ, mình đã quyết định mua một cái máy massage cho mẹ. Bởi vì là lần trước mẹ mình sang Pháp thì mẹ mình thích đúng không? Bởi vì là nhà mình cũng bé, thế là mình kiểu cũng mua một cái massage kiểu nó bé bé thôi. Sao rồi mọi người nhìn kìa. Trời ơi. Hãy nhìn đi. Ê, nặng lắm ấy. Nó còn to hơn cái người mình ý. Suốt cả một năm qua thì mình vẫn luôn nghĩ rằng là bản thân mình đứng yên dậm chân tại chỗ và nó cũng chưa có gì tiến bộ hơn cả. Nhưng mà đến lúc mà tự tay mua quà cho bố mẹ rồi thì mình mới nhận ra được rằng là mình trưởng thành thật rồi, mình lớn thật rồi. Nếu mà năm 2024 mình về với một cái túi rỗng tuếch và một tâm lý đầy bất ổn sau quá nhiều chuyện xảy ra, thì năm 2026 này mình về nhà với một tâm thế khác hẳn. Mình đã có thể tự chi trả chi phí sinh hoạt của bản thân này, tự mua những thứ mà mình thích, mua được quà cho bố mẹ bằng chính số tiền mình làm ra nữa. Nhưng món quà đấy thì có thể không lớn lao gì cả, nhưng mà với mình thì đủ để thấy mấy năm cố gắng của mình không phải là vô nghĩa. Em ơi mọi người nhìn đi. Nó to kiểu hết cái phòng của mình rồi ấy. Mình nghĩ là mình phải gì nhở? Mình nghĩ là mình phải mở nó ra xem thế nào. Chứ nếu không mà kiểu bị to quá thì cũng không mang về được ấy. Mình mong là nó cũng không to đến cái mức này. Nó chỉ kiểu to cái hộp thôi ấy. Chứ không thì cũng chết dở đấy. Mong là không bị to quá. Mong là vẫn cho vào được cái vali. Bởi vì là lần đấy mình đến mình đo thì mình thấy là nó sẽ chỉ từ đầu gối của mình lên đến phần chỗ này của mình thôi. Nhưng mà mình không nghĩ là cái hộp nó to đến cái mức như thế. Ê, hơi hãi hùng nha. Hơi căng thẳng nha. Ui. Ê. Ôi chết rồi, to thế. Xem nào. Cái này nặng phết đấy. Cái này nặng phết đấy. Ui, nó to như thế. Chết rồi, không vừa. Không đóng được. Oh my god. Mình vừa mới tìm thì mình thấy là ở trên ChatGPT người ta bảo là vẫn được, không có vấn đề gì cả, vẫn có thể mang về được. Hello. Bây giờ mình sẽ đi siêu thị để đi mua ít đồ cho gia đình mọi người ạ. Bởi vì mình biết là buổi sáng rất đông, thế nên là mình đã quyết định là đi buổi chiều tối như thế này. Thế là mình sẽ không phải đợi mọi người xếp hàng xong rồi là thanh toán nữa. Một phát thanh toán luôn. Mọi người đi về, mình bắt đầu đi siêu thị. Mình có nên mua bánh quy ăn để ra sân bay. Tại vì buổi sáng hôm đấy là mình đi lúc 6 giờ sáng. Thế nên là chắc chắn là mình sẽ không có thời gian để mà mình nấu ăn hay là chuẩn bị đồ ăn các thứ được. Thế nên là mình cần phải mua bánh sô-cô-la hoặc là cái bánh quy gì đấy, hoặc là kiểu kẹo các thứ gì đấy, để mà buổi sáng hôm đấy mình ra sân bay thì mình ăn uống các thứ để mình đỡ bị say. Vì mình rất dễ bị say. Một là mình sẽ mua cái bánh granola này, bánh này sô-cô-la, hoặc là mình sẽ mua bánh này. Thế nó có to quá không nhỉ? Chị hơi to quá. Có khi mua cái này là hợp lý. Sô-cô-la Olay thì hình như sô-cô-la Olay nó phải ngon hơn, mà sô-cô-la non mình không thích lắm. Hai cái này, mua hai cái này để ăn buổi sáng. Có cái bịch hai cái này, có rẻ hơn không? 1,59€, 1,09€. Rẻ hơn. May quá, tự dưng tìm thấy cái bịch này, bịch hai cái này luôn.
Ngon. Mua. Siêu thị đóng cửa luôn, may. Mình đã hoàn thành xong nhiệm vụ của mình. Yeah. Đúng lúc siêu thị đóng cửa luôn. Hôm nay là thứ tư và bây giờ đã tầm 11-12 giờ đêm rồi, chuẩn bị sang thứ năm rồi. Thì mình cũng muốn update cho mọi người một chút xíu. Đấy chính là cái máy massage này của mình nó không vừa cái vali mọi người ạ. Mình đã rất là kiểu hoảng loạn vì mình không biết được rằng là cái hãng bay lần này của mình là người ta tính theo cân hay tính theo kiện. Bởi vì nếu mà người ta tính theo cân thì tuyệt vời, bởi vì là lần này mình không mang một cái gì về cả, mình không mang quần áo các thứ gì về hết, nên là cái vali của mình nó sẽ rất là nhẹ, gần như nó rỗng tuếch luôn, nên nó không có một cái gì bên trong cả. Nhưng mà nếu mà tính theo kiện thì cũng hơi căng, bởi vì là mình lên ChatGPT mình hỏi thì người ta bảo là nếu mà tính theo kiện thì sẽ bị mất tầm 100 đến 150 euro. Mà kiểu chỉ vì cái máy massage này mà mình mất thêm 150 euro nữa thì đấy là cái thứ nhất. Còn cái thứ hai đấy chính là bây giờ mình nghĩ là mình sẽ phải dọn vali một chút. Lần này mình về thì mình đang muốn lồng hai cái vali vào, nếu không thì lúc mà mình quay lại thì làm gì còn cái vali nào nữa, đúng không? Nhưng mà cái vali nhỡ cái của mình, không, cả cái vali hồng luôn của mình đều để đồ hè của mình hết trong đấy rồi. Bởi vì cái tủ đồ này của mình rất là bé, cứ mỗi khi mùa đông thì mình phải cất đồ hè đi, còn nếu đến mùa hè mình phải cất đồ đông đi. Thế nên là lần này mình về xong là mình sẽ phải kiểu bỏ hết cái đống đồ đấy ở trong vali ra, mình xếp vào một cái thùng, xong rồi sau đấy là mình bỏ xuống dưới gầm giường này cho nó gọn nhà, xong rồi sau đấy mới dùng cái vali được để mà xếp đồ được. Cái vấn đề thế nên là mình định là bây giờ mình sẽ ngồi xếp luôn, không thì không kịp. Mình sẽ lấy luôn cái hộp này để quần áo luôn. Nó to như thế này ấy mọi người. Vừa gầm giường như thế này luôn. Mình còn 10 mấy tiếng nữa thôi là mình sẽ ra sân bay rồi. Và bây giờ thì mình sẽ đi ra ngoài ăn ramen với cả Nguyệt với cả Dương trước khi đi về Việt Nam. Tại vì mình cũng lười, không muốn rửa bát các thứ ấy. Hôm nay ngày cuối cùng rồi ấy, nên là thôi để đi ra ngoài ăn uống các thứ tí cũng được. Với cả cũng lâu rồi không gặp Dương với cả Nguyệt, nên là mình cũng muốn đi chơi với hai đứa cho vui. Bọn mình lúc đầu hẹn nhau đi ăn ramen, xong rồi cùng tự dưng thế nào lại đổi ý đi ăn sushi rồi ơi, mẹ đang thèm sushi. Wow, ý chui. Hello. Về Việt Nam ăn sushi rẻ. Rồi dây ở đây. Còn Royal xuống. Merci. Em để nghĩa để xem mặt. Ngủ đâu biết. Ôi lắm. Ê, bây giờ đã là 5 giờ sáng rồi và mình nghĩ là mình phải đi thôi. Lên đường. Lần này mình mua vé về của hãng China Southern Airlines và trộm vía lần đấy mình săn được vé khá là rẻ, có 600 euro khứ hồi, tính ra là tầm gần 20 triệu tiền vé và transit ở Quảng Châu 3 tiếng. Chuyến bay của mình khởi hành vào lúc 11 giờ sáng nên là rút kinh nghiệm những lần đi trước thì lần này mình sẽ đặt vé lên Paris vào lúc 6 giờ, rồi 7 giờ mình có mặt ở sân bay là vừa luôn, chứ không đi xe buýt trong đêm như trước để rồi phải ngủ một đêm ở sân bay nữa. We'll just head down, carry on, 'cause what else can we do but get through
sing hallelujah. But what is that to you right now? The way you look at me, it gives me chills, like winter kisses the air. I'll break forward on never but got so close. You said that I would never find a home in the houses you built on it. When you're staring out across the sea, do you see me? I figured all the ships had sailed away from us. But wait, something's not right in my Mình vừa mới xuống sân bay Quảng Châu xong của nhá. Bây giờ mình sẽ transit ở đây 3 tiếng, xong rồi mình sẽ bay về Hà Nội. Yeah! Sướng quá, hạnh phúc quá. Có thể là không nói nên lời luôn đấy. Không nói nên lời được luôn đấy. Không hiểu sao mình không kết nối được wifi ở Quảng Châu. Trời ơi, xong bây giờ mình đang thực sự là không biết phải làm cái gì đây. Kiểu nó có một cái máy để lấy code để vào được wifi, nhưng mà phải scan passport. Thì mình cũng scan rồi nhưng mà vấn đề là nó không được. Mình kiểu không hiểu. tiếng ngồi trên máy bay bay về Quảng Châu, rồi lại thêm 3 tiếng nữa từ Quảng Châu về Việt Nam. Trong lòng mình cứ lẫn lộn đủ thứ suy nghĩ. Mấy năm trước toàn là gọi về nhà, ngồi xem pháo hoa qua màn hình, rồi tự nhủ chỉ mong có một năm được về ăn Tết cùng bố mẹ. Và năm nay mình thực sự đã làm được rồi. Suốt cả chuyến bay này thì mình chỉ mong rằng thời gian trôi nhanh một chút để sớm được về với gia đình, được đi ăn, đi chơi, gặp lại bạn bè sau bao lâu không gặp. Càng gần về đến Việt Nam thì tim mình lại càng nôn nao, kiểu như mọi mệt mỏi của mấy năm qua tự dưng được gom lại, chỉ để đổi lấy khoảnh khắc được bước ra ngoài và biết chắc rằng là lần này mình thực sự đã được về nhà rồi.